Xin kính chào các bạn hữu duyên. Giữa bộn bề của cuộc sống, giữa những lo toan, phiền não và những gánh nặng của kiếp người, có bao giờ bạn tự hỏi làm thế nào để giữ được tâm an giữa dòng đời đầy sóng gió này? Niệm Phật là một hành động tưởng chừng đơn giản, lại chính là chìa khóa mở ra cánh cửa bình an, là ngọn đèn soi sáng giữa đêm tối, là con đường ngắn nhất đưa ta về với chính mình. Hôm nay xin mời quý vị cùng tôi lắng lòng để nghe bài giảng niệm Phật giữa đời thường, để hiểu rõ hơn về ý nghĩa sâu xa của việc niệm Phật và cách áp dụng vào cuộc sống hàng ngày. Niệm Phật trước hết là nhắc đến danh hiệu Phật như một cách kết nối trực tiếp với tự quan của Ngài. Mỗi lần niệm A Di Đà Phật là mỗi lần ta gửi gắm niềm tin, lòng kính trọng và sự thành tâm về với cõi Phật thanh tịnh. Niệm Phật không chỉ là nhắc đi nhắc lại danh hiệu A Di Đà Phật, mà là cách ta đưa tâm mình về với tánh giác, với sự thanh tịnh và bình an vốn có. Đó là khi ta buông bỏ mọi lo toan, mọi vọng tưởng, mọi chấp trước, để chỉ còn lại một lòng thành kính, một niềm tin vào sự từ bi và trí tuệ vô lượng của Đức Phật A Di Đà. Niệm Phật không chỉ là nhắc nhở danh hiệu Phật, mà còn là đánh thức Phật tánh trong chính mình, là quay về với cái tâm thanh tịnh, từ bi và trí tuệ vốn có. Niệm Phật không chỉ là âm thanh bên ngoài, mà là sự thành tâm, là sự hành trì, là tu tập không ngừng để thanh lọc bản thân, tiêu trừ nghiệp chướng và tích lũy công đức. Khi ta niệm Phật, không chỉ là gieo duyên lành của bản thân, mà còn là tạo phước báo cho cha mẹ, cho gia đình và tất cả chúng sinh. Mỗi câu niệm Phật là một hạt giống từ bi nảy nở thành cánh rừng an lạc. Niệm Phật là cách đưa tâm về với tánh giác, là cách thoát khỏi vọng tưởng, là phương pháp giúp ta thoát đi sinh tử, đạt đến giải thoát. Mỗi câu niệm Phật không chỉ là hướng về Phật, mà còn là cách hồi hướng công đức cho chúng sinh, cầu mong cho mọi loài đều thoát khổ được vui, đạt đến giải thoát niết bàn. Khi ta niệm Phật, ta không còn cảm thấy cô độc, không còn bị vướng vào trong những lo toan, sợ hãi của cuộc đời. Niệm Phật là tìm thấy sự bình an giữa biển đời sóng gió này. Niệm Phật không chỉ là lời, mà là hơi thở, là nhịp đập con tim, là sự sống giữa cuộc đời vô thường, là ánh sáng giữa đêm đen mịt mù. Đời thường đầy rẫy khổ đau, bệnh tật, mất mát, chia ly, lo toan cơm áo gạo tiền. Chính trong những lúc khó khăn ấy, niệm Phật là cách giúp ta vững tâm an, không bị cuốn trôi theo sóng gió cuộc đời. Niệm Phật không chỉ là chuẩn bị cho một thế giới sau khi chết, mà còn mang tịnh độ vào ngay trong đời sống hiện tại, để mỗi ngày đều là một ngày an lạc, mỗi bước chân đều là một bước gần hơn với cõi Tây Phương Cực Lạc. Đời người như một dòng sông, lúc êm đềm, lúc cuộn sóng. Khi ta niệm Phật, tâm sẽ trở nên bình yên giữa những thăng trầm, như con thuyền giữa đại dương rộng lớn, không bị nhấn chìm bởi sóng gió. Tham lam, sân hận và si mê là ba độc tố khiến tâm ta bất an, đời ta khổ lụy. Niệm Phật là cách thanh lọc tâm trí, buông bỏ mọi chấp trước, để lòng nhẹ nhàng như mây bay. Niệm Phật không chỉ là cầu xin sự che chở của Đức Phật, mà là cách đánh thức Phật tánh trong mỗi con người, là cách trở về với bản chất thanh tịnh, từ bi và trí tuệ vốn có của chính mình. Mỗi câu A Di Đà Phật là một hạt giống từ bi gieo xuống lòng mình, là công đức vô lượng, là hành trang quý giá cho hành trình dài trong luân hồi sinh tử. Đời này như giấc mộng dài, nếu không tỉnh thức, ta sẽ mãi lạc trong vòng xoáy của vọng tưởng, khổ đau. Niệm Phật là tiếng chuông thức tỉnh, là ánh đèn soi đường giữa đêm dài vô tận. Khi ta niệm Phật, ta đang trở về với quê nhà của tâm hồn, không còn lang thang giữa bể khổ, không còn lạc bước giữa vòng luân hồi. Niệm Phật là trở về nhà, là tìm lại chính mình giữa dòng đời lưu lạc, để thấy lòng không còn lưu luyến, để thấy đời này chỉ là cõi tạm mà thôi. Khi ta niệm Phật,
A Di Đà Phật, ta đang trở về với chính mình, với cái tâm thanh tịnh, sáng suốt vốn có của chính mình. Đó là lúc ta không còn bị cuốn theo vòng xoáy của sân hận, si mê, mà tìm lại sự bình an trong từng hơi thở, từng nhịp đập của con tim mình. Giữa cơn bão, một lời Phật hiệu như ánh trăng sáng giữa đêm đen, soi rọi đường về nơi bình yên, dắt lối ta qua muôn ngàn khổ lụy. Cuộc đời này không thiếu khổ đau, nhưng khi ta có Phật trong tâm, ta sẽ biết cách chuyển hóa khổ đau thành sức mạnh, biến nghịch cảnh thành cơ hội để trưởng thành và giác ngộ. Một câu A Di Đà Phật không chỉ là âm thanh, mà là nguồn năng lượng thanh tịnh, giúp ta vượt qua những thử thách, hóa giải những oán hận, xóa tan những lo toan. Một câu Phật hiệu hóa giải bao phiền, là giọt mưa tưới mát cõi lòng khô cằn, là ánh dương soi sáng đời mờ mịt, là con đường đưa ta đến bến bờ an vui. Đừng đợi đến khi ngồi trước bàn thờ Phật, đừng đợi đến lúc đối diện với khổ đau mới niệm Phật. Hãy niệm Phật trong từng giây phút của cuộc đời, trong mỗi bước chân, mỗi hơi thở, mỗi lần ngồi trên xe buýt, mỗi lúc rửa bát hay ngay cả khi đang làm việc. Dù đang nấu cơm, lái xe hay quét nhà, ta đều có thể niệm Phật. Đó là cách giữ tâm tỉnh thức giữa dòng đời bề bộn, là cách làm cho mỗi công việc trở thành một bài thực tập chánh niệm. Khi gặp khó khăn, thử thách, hãy niệm A Di Đà Phật để giữ lòng mình bình tĩnh, để tâm không bị cuốn theo nỗi sợ hãi hay phiền não. Đừng chỉ niệm Phật khi buồn khổ, mà hãy nhớ đến ngày cả khi ta vui, khi ta hạnh phúc, để mọi khoảnh khắc trong cuộc đời này đều tràn đầy ý nghĩa. Hãy để câu A Di Đà Phật là âm thanh cuối cùng trước khi ta chìm vào giấc ngủ, và là âm thanh đầu tiên khi ta mở mắt đón bình minh. Niệm Phật trong từng hơi thở, trong từng nhịp tim, trong từng bước chân, để thấy đời nhẹ như mây bay, để thấy lòng thanh thản và an nhiên. Hãy tìm cho mình một cộng đồng niệm Phật, cùng nhau tu học, cùng sẻ chia kinh nghiệm tu hành. Khi ta niệm Phật cùng nhau, ta không chỉ tạo nên sức mạnh cá nhân, mà còn tạo nên sức mạnh cộng hưởng, gieo trồng nhân lành cho cả đại chúng. Kính thưa quý thính giả, niệm Phật giữa đời thường không chỉ là một hành động, mà là một lối sống, một cách sống tỉnh thức, bình an. Hãy cùng nhau gieo hạt giống từ bi, trí tuệ và thanh tịnh vào lòng, để cuộc đời này trở nên ý nghĩa hơn, để tâm hồn này được an vui hơn, và để khi rời xa cõi tạm này, ta có thể bước vào cõi Tây Phương Cực Lạc mà không còn nuối tiếc điều gì. Một câu Phật hiệu sáng như trăng rằm, soi đường ta về cõi Tây Phương. Nguyện đời đời kiếp kiếp mãi mãi, nguyện đời đời kiếp kiếp mãi mãi, được gần Phật, được an vui vĩnh cửu. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã cùng tôi trải qua những giây phút lắng động, sâu lắng của bài giảng hôm nay. Nếu thấy bài giảng này mang lại chút bình yên, chút ánh sáng cho tâm hồn, xin hãy chia sẻ đến những người khác, cũng được lắng nghe, được an ủi và được vững tâm trên hành trình này. Nam Mô A Di Đà Phật.